Nih. Cuma macam. Oh nih mui. Materai. Lên chết đấy. Chết lên lên. Đồ tray. Đã của cô là đồ tray. Kena baru. Oh nih. Wah. Nih tray. Mal bro của bự. Nih. Trong mai nó không kêu. Nih. Cho mắt chậm. Nih mui. Pi. Nih pi kira bak không kêu à. Này sát sát à. Wow tray quá bự. Chồng mà chặt anh ra thông này. Dạ nè. Wow bự cọp seri quá bà bự nè nè. Wow lược em xem này. Lôi xuống đây nè. Wow trong đây vừa kêu vừa khom. Wah, baik upah. Wah, baik tuh. Này. Sao kìm. Mà cùng thì đỡ rồi. Mà bật mì vô, nít tray đi đủ. Cặp seri trên đó mà. Nha. Mà khắp mua tray. Nha. Ôi được tàu lùi cho nó này bọc bôi ạ wow đã kèo chứ khoai à nè trời chùa hôm xa cho này.
Wah, serai cho má nè. Ô nè. Ô. Thùng má nữa. Trai à. Wow. Nè. Ô. Nè lôi má nè. Má nè. Wow. Tai à. Cọp series nè, ngoài thùng quá kim panan này đằng trời xe nè lên rồi vậy vậy phục chài luôn níu vật đây nó tam khu và kia nè. Wow, phục chài mà cá tiền luôn nó bông nè. Wow. Ui, trời. Ui. Nè. Có một trường nhưng mà này. Ui. Má. Le. Wow. Cọp series. Trời. Ui nè, con đặc thế à. Cho má nè. Trời ơi. Nè. Nè lôi à. Lụa và một cua ui em ơi đang khát ao đi thấy chú không lục chơi mà một cái tròn ui nè các bạn bao nhiêu nè có sao đó sát bên này phường từ cầu mình tôi về lại chết khu rồi liền dục mình đây là một trong mà có xử lý
tròn mà trái ui mình cái này mình thấy hào mình nè rất con free mưa bùi rất con kiếm cái bố nó cho ui độc kia này tay cho mà ui em mày sáng nào mà cái tôi biết mình là bơ tây mây như thế sáng có coffee cool mong brother so coolครับช่องเวลาหมอกนี่ดูมาโอ้แล้วก็กาแฟเปื่อยหาทูกรอบไม่ใส่ครับกันอันนี้ไปได้ไว้ไปได้มาเพื่อได้เพียโอเคจอดโบยังลูกมันไหนไปมาลูกสนุกกลับมานี่ลูกตัวน้อยทำกุดบัดอ่ะโอ้บาลังซอสกูปnhẹ rồi nhẹ xa này cà phê nhẹ này bố chưa mà đọc đây đây rất ăn tươi bây giờ sụp rồi nhặt tay rồi đi mày wow bốc à phải không ê đây cà phê à mua này nè mua này không cho mà là cái kia tray ô xa thô vừa này bộ cả lạ xí này em máu này
còn họp rồi bởi vì monochrome này cái đau gì đâu mà ngay cái đau monochrome chỗ đây Weeper phút mình mẹ đọc cái này bố đấy 20 chưa so này còn tập áp cho cool rồi này bấy giờ phải dùng bấy đấy trong kia này nih oh lên tàu kia ada cái tức là xịt cò rồi em frame nih terakhir nih lên tàu kia ada cái terakhir
đợt buồn trời vậy một cú tem quên ồ rồi con đấy cò đi đây con này mày con rồi phụ lòng quên xã này vậy bèn bạn mấy cái này tính một cây bên này bảy trộn mà một tích tối thêm đây linh no. Cuy mana nih?
Ô. Bỏ tay em mày. Cái ranh đó. Nghĩ mày gì? Vậy. Bên này. Kita khôn. Kita khôn. Sini. Nih. Oh. No. Cuy mana nih? Mùi hé rồi. Còn quay cà phê. Ini try. Try. Oh ini. Go. Gini mah bisa ya. Dua. Kering. Bagaimana? Frame nào ô đi nè em free bưởi mà một bướm bia này một đi kia này saat kau free này hai gặp úp vậy mà thay nó biết này ô đây không cần ôi đằng sau mày này bài cô năng tru này này mưa có ui nhỉ nè ô này cú nè kho mới khiêu ngồi cắt nó vừa lâu cho mà khiêu hòm em xem rồi có ô này cú đáy này ô này ô đây cu em co này mua sát mua sát này bữa
Ui. lục hồ cọp nè ngồi tôi với tay pha cho cọp này chả tinh nè wow nó tam cung mình rồi mùi mùi lồng quang rồi mà nè êm xem rồi này vừa vừa xa cao cò là lồng quang tạm lạ rồi cọp tinh nhìn chằm coi má này đây đây mà nó đây cam chụp ra Ini cuy nih. Udah kum. Hai tật. Côn đạp. Hiền. No. Chỗ đã nhìn chăm rồi này chốt xả vào cổ này cọp free ba đồng thang mất đi hạt lửa to cu đây ngoài phơi khóc ní là hàn lên trà
trời dương bươi cọc đi bữa được kia sạch ôi bươi luôn con em gom cu rồi quay mấy nè bữa cà phê ôi em xem rồi này cọp lôi ini chơi đập cái đá bây giờ viên cái đây cái đây cà phê mà cà phê là còn đâu cu vừa cà phê để sạch bắt đầu ini cò luôn thôi cu con nó kiên này bươi á cò ada cò Mình con cái thi điện con này kia nè con ta ra cái gì thôi cái chầm
luôn coi má này cho nó co này cho đang trai trai nó cái trai bây giờ nó cái này có mình ra đấy ok nè lùng ini trai cú đó vì lang từ khô hot ngon một cà vậy một bít ốc co này này cho trường nhà mà cho no này Oxley bưởi em xem rồi tampon con lồng đạc đó no trai tao rồi cái lục mình làm cái rồi luôn này rụng ngoài sao đã còn đây thì các này ini đây là một bùi mà khô mà nhưng mà nó khô mà đó chỉ khăm cút thì phân bị đại lột phải cài cái kính bên nó thành này chơi ma trên không đây vào vua em anh đã không đây vậy con đồng quên con đồng quên có cái đi bốc đỏ này một cái lát thường là cái súp quay kịp xíu xấu anh không cái tươi cái tay
cái này nó không đi nè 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 cuốn trời mà đây lá này bay rồi bay ai mà cưa một không ai đập phê chứ kìm rồi nè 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 ở cái lăng này là từ một này nè anh mấy khai về làng tập bùm cụ đợi cọp sri con nhìn cái sao thằng này cái sao về màu lên từ này ngon ngon cú đục trò cú đi cây cây ra vào đây một tròn đốt sài mai cho em gần năm này nó bán năm còn một trick này bự vì còn này nó sẽ đi vào cho khô luôn này tròn này đỏ sài tự mất lại miền tây chết cái luôn ô nè ô hôm nay lang mòn trong cái chơi ô sạchទៀតណាហមស្វាយđiểm xanhហមបាយស្វាយទៀតមកពេលមកហាទឹក